殿再次出现，让萧炎极为愤怒。萧炎立刻心魔，成功闯关，被元气大伤。而正当萧炎准备将其击杀之时，一番争斗在所难免。Thời gian qua đi, không lâu sau, ở giữa không trung, luồng ánh sáng màu tím đột nhiên rung động mãnh liệt. Sau đó ở bên trong luồng không gian màu tím lơ lửng giữa trời kia, thân ảnh của Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Hùng Chiến cũng chậm rãi đi ra, đứng sừng sững giữa trời trước ánh nhìn của toàn trường. Nhìn thấy thân ảnh này, Khân Lam vui sướng nói, là Tiêu Viêm đại ca. Nghe vậy, mọi người khẽ gật đầu, ánh mắt vui sướng liền hướng về phía xa. Còn trên đài cao, Huyền Không Tử ông lẩm bẩm nói, lực lượng linh hồn của tiểu tử này hình như có phần tăng lên rồi, có khả năng hắn đã tiến vào linh cảnh. Đúng là có chút bộ dáng của linh cảnh, lão già Dược Trần này thật đúng là có mắt nhìn. Nếu như là thật, Tào Dĩnh cùng Đan Thần muốn thắng được hắn sẽ rất khó. Muốn thắng lão già kia một lần, thật sự khó khăn đến vậy sao? Dứt lời, Huyền Không Tử đảo mắt nhìn quanh nơi này một lượt, theo ánh mắt của ông nhìn về phía xa, Tiêu Viêm lúc này đã dẫn theo Tử Nghiên cùng Hùng Chiến mau chóng bay về phía đám người Tiểu Y Tiên, rồi chậm rãi đáp xuống. Thấy Tử Nghiên, Tiểu Y Tiên khẽ cười nhẹ, nàng liền hỏi cô bé vừa rồi đã đi đâu. Nghe vậy, Tử Nghiên hét hàm vô cùng oai phong, rồi kể lại một chút. Còn trên đài cao, sau khi nhìn mọi người xôn xao một chút, bất chợt Huyền Không Tử đứng dậy nói, chúc mừng các ngươi đã thông qua lần tuyển chọn thứ 2. Tiếp theo là vòng cuối cùng, mời tất cả người dự thi lên đài. Trận so tài này không có quy củ hạn chế, các ngươi chỉ cần cố hết sức luyện chế ra đan dược có phẩm chất tốt nhất. Lời của ông vừa dứt, những thí sinh cũng mau chóng chọn cho mình một chỗ trên đài cao rồi đáp xuống, ánh mắt vui sướng mang theo một tia hy vọng. Ở phía xa, khi đã đứng vững trên thạch đài, Tiêu Viêm cũng đảo mắt nhìn quanh một lượt. Khi nhìn thấy Tào Dĩnh, nữ nhân kia cũng khẽ đáp lại, tựa như một lời cảm ơn nhẹ nhàng. Tuy nhiên, ánh mắt Tiêu Viêm tựa hồ lại chỉ chú ý tới bóng đen phía xa kia, đó chính là nơi mộ cốt lão nhân đang đứng. Thấy hắn, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói, tên này đã thay đổi ngoại hình và khí tức, chẳng trách ba vị đại cự đầu lại không thể phát hiện. Tuy nhiên, đúng vào lúc này, trên đài cao, thanh âm Huyền Không Tử lại vang vọng quát, thời điểm đã đến, chư vị mời xuất đỉnh luyện đan. Lời của ông vừa dứt, trên quảng trường, rất đông luyện dược sư chỉ trong nháy mắt đã bỏ lô đỉnh của mình ra. Nhìn qua một lượt, mọi người không khỏi kinh ngạc khi thấy những lô đỉnh cực kỳ hiếm gặp trong đời lần lượt xuất hiện. Xong xuôi, khi lô đỉnh xuất hiện, trên tay từng người, hỏa diễm cũng liền xuất ra rồi bắn vào bên trong lô đỉnh, khiến uy áp mãnh liệt cũng liền tỏa ra. Chỉ trong nháy mắt khi hỏa diễm bạo phát, đám người Tào Dĩnh đã lập tức trở thành tâm điểm của sự chú ý của mọi người. Tuy nhiên, đến lượt mộ cốt lão nhân, khi lão ta xuất ra hải tâm diễm, ánh mắt của mọi người lại thập phần kinh ngạc. Thế vậy, Tiêu Viêm phía xa cười nhẹ một cái, sau đó anh ấy liền xuất ra lưu ly liên tâm hỏa cùng với hải tâm diễm đọ uy áp khiến quảng trường như dậy sóng. Trên đài cao, ba vị cự đầu giật mình nói, ta đoán không nhầm, dị hỏa của Hắc Y Nhân kia chính là hải tâm diễm xếp hạng 15 trên dị hỏa bảng. Dị hỏa của Tiêu Viêm so với hải tâm diễm còn mạnh hơn, thế nhưng ta lại cảm thấy có gì đó rất lạ. Có gì đó không đúng, trong 10 loại dị hỏa đứng đầu thì loại thứ 5 tuy nhìn gần giống thứ này, nhưng xem xét cẩn thận thì lại thấy sự khác biệt rất lớn. Chẳng lẽ tên nhóc này lại tìm ra một loại dị hỏa mới sao? Xem ra, tên nhóc này giấu không ít bí mật, đan hội lần này càng lúc càng thú vị, dị hỏa chi chiến cũng đã nhiều năm chưa xuất hiện. Dứt lời, theo ánh mắt ba người nhìn xuống dưới thì xa xa, tất cả những luyện dược sư cũng đã bắt tay vào quá trình luyện chế đan dược. Chỉ trong nháy mắt, từng đạo ánh sáng tỏa ra với màu sắc khác nhau, tràn ngập nơi này, khiến trên đài cao như đang nóng lên. Cứ thế, từng người, ánh mắt tất cả đều chăm chú nhìn vào lô đỉnh trước mắt của mình cẩn thận từng chút một. Và Tiêu Viêm cũng vậy, anh ấy cũng đang vô cùng chăm chú. Vừa làm, anh ấy vừa cẩn thận suy nghĩ. Lần này, thứ anh ấy luyện chế chính là sinh cốt dung huyết đan. Tuy nhiên, dựa vào nó có thể giành được chiến thắng hay không, vẫn còn là dấu hỏi lớn. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, bàn tay lại tiếp tục điều khiển hỏa diễm, làm cho những đoàn dược liệu kia dần tan chảy. Và rốt cuộc sau một hồi, bên trong lô đỉnh của Tiêu Viêm, một đoàn chất lỏng cũng có dấu hiệu ngưng tụ lại. Còn ở gần đó, trong thời gian Tiêu Viêm còn đang luyện đan thì đã có không ít người phải chịu thất bại, từng vụ nổ cũng liền bạo phát. Tuy nhiên, theo thời gian qua đi, rốt cuộc cũng có những vị luyện dược sư thành công, đan lôi cũng liền xuất hiện rồi phóng thẳng lên trời cao. Sau đó, khi đan lôi kết thúc, họ liền thu đan dược vào tay, đây đều là thất phẩm đan dược. Tuy nhiên càng về sau, số người thành công càng nhiều. Trong một thoáng mơ hồ lại cùng lúc có 9 người thành công, dẫn ra 9 đạo đan lôi cùng xuất hiện, khiến tất cả không khỏi kinh hãi. Trên đài cao, ba vị cự đầu nhìn thấy những người ở phía dưới lần lượt hoàn thành phần thi của mình, cũng ầm ầm bàn luận. Cứ thế, lần lượt từng luồng lôi điện đánh xuống. Trên đài cao, thoáng chốc Tống Thanh, Đan Thần cũng đã hoàn thành lần luyện đan của mình. Khi đan lôi kết thúc, cũng là lúc từng người một thu đan dược của mình vào trong tay với một vẻ hưng phấn. Sau một hồi, khi tất cả những thiên tài đã hoàn thành, đến lượt Tào Dĩnh, từ trong lô đỉnh của cô ta, một luồng ánh sáng màu đỏ chói phóng thẳng trời cao, đan lôi kinh người xuất hiện. Nhìn thấy nó, Tào Dĩnh vui sướng vô cùng.
Đến khi thành công áp chế được đan lôi, một quả bát phẩm đan dược cũng liền xuất hiện trong tay của cô ta. Nhìn nó, Tào Dĩnh vô cùng đắc ý. Thế nhưng, nhìn sang bên cạnh, cô ta thấy Tiêu Viêm cùng một tên hắc bào thần bí vẫn đang miệt mài luyện đan thì nhíu mày. Theo ánh mắt cô ta nhìn sang, Tiêu Viêm đang tập trung luyện đan thì bất chợt, từ bên trong dược đỉnh của anh ấy, hỏa diễm đột nhiên phun ra. Sau đó, khi nắp lô đỉnh bật ra, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, từ bên trong đó, một luồng ánh sáng màu xanh kinh người mang theo tiếng rồng gầm rít gào cũng phóng thẳng trời cao, dị tượng kinh người mang theo sấm sét đánh xuống làm nơi đây như rung động. Khoảnh khắc ấy, nhìn đan lôi mang theo ba màu sắc rực rỡ xuất hiện trên bầu trời, ánh mắt những người ở dưới như Tống Thanh hay Tào Dĩnh cùng đan thần không khỏi kinh ngạc đến nỗi chẳng nói thành lời. Thế nhưng ở gần đó, Mộ Cốt lão nhân sau khi nhìn thấy đan lôi của Tiêu Viêm xuất hiện, hắn ta chỉ lắc đầu nhẹ một cái. Rất nhanh, bàn tay hắn ta lại tiếp tục truyền thêm hỏa diễm vào lô đỉnh. Bất chợt, khi ánh tím trên tay lóe lên, hắn ta đánh mạnh vào lô đỉnh một cái. Nhất thời, từ bên trong lô đỉnh, một cột sáng màu tím bạo phát, mang theo hình thù một con dao long khủng bố gầm thép vang vọng chín tầng trời xuất hiện. Cứ như thế, theo cột ánh sáng kia đánh vào, trời cao cũng liền xuất hiện dị tượng, phong vân như biến sắc, đan lôi với 4 màu sắc rực rỡ nhất cũng chiếu rọi khắp nơi này. Ở phía dưới, tất cả những người nhìn thấy đan lôi xuất hiện đều đứng cả dậy. Đây là lần đầu tiên trong đời họ được chứng kiến hai màn dị tượng khủng bố xuất hiện cùng lúc như vậy. Trên đài cao, ba vị đại cự đầu của đan tháp cũng không giấu được cảm giác kinh hãi. Đã lâu lắm rồi, họ mới lại được thấy màn so tài khủng bố cỡ này. Nhưng ngay lập tức, họ đã phát hiện ra hắc bào kia chính là Mộ Cốt lão nhân. Bởi vậy, ba người liền cùng nhau bàn bạc. Tuy nhiên, tới nước này rồi thì không thể làm gì được nữa, tất cả chỉ có thể trông chờ vào Tiêu Viêm mà thôi. Theo ánh mắt họ nhìn xuống, phía xa, cái tên Mộ Cốt lão nhân cười nhẹ lẩm bẩm nói: "Huyền công tử, lão phu nói rồi, vị trí quán quân đan hội lần này nhất định sẽ thuộc về ta." Theo lời nói của hắn ta chấm dứt, ở trung tâm nơi cuộc chiến diễn ra, lúc này hai luồng hỏa diễm giống như hai luồng lốc xoáy vẫn đang so kè rất quyết liệt. Xung quanh, đám người Tào Dĩnh nhìn thấy dị tượng bạo phát cũng âm thầm kinh hãi, luồng kinh khí đang tỏa ra kia làm gương mặt bọn họ có chút nhăn nhó. Cứ thế hai loại hỏa diễm so kè nhau, trên quảng trường xuất hiện từng đạo năng lượng nóng cháy tỏa ra, làm mọi người kinh hãi. Ở bên trong đó, Tiêu Viêm bây giờ sắc mặt cũng đã có chút mệt mỏi. Thấy thế, Tào Dĩnh quát lớn nói: "Tiêu Viêm, nếu như là nam nhân thì hãy dùng toàn lực đi. Bây giờ, cho dù cái lão Dực Chân kia có ở đây, ta cũng chẳng để vào mắt. Ngươi còn chưa đủ tư cách để lão sư phải ra tay." Dứt lời, Tiêu Viêm gầm lên, xung quanh anh ấy, một cỗ hơi thở lạnh lẽo tràn ra. Trong nháy mắt, cốt linh lãnh hỏa theo mi tâm của Tiêu Viêm đã từ từ phun ra, tạo thành một luồng sóng áp bức tỏa ra khắp nơi này. Thấy vậy, khắp nơi những cường giả đều cảm thấy kinh ngạc, nhất là Huyền Y, bà lẩm bẩm nói: "Thật không ngờ Dực Trần ngay cả cốt linh lãnh hỏa cũng giao cho hắn." Đến đây thì hết tập 124 phần 5 đấu phá thương cung. Và liệu rằng trong tập 125 ai sẽ là quán quân của đại hội luyện đan các bạn nhỉ? Vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết ở video tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!